Rồi, xin chào các bạn. Bài lab tiếp theo này về Jenkins thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một chức năng nâng cao của Jenkins. Đó là chức năng mình truyền tham số vô trong cái build của mình ha, gọi là build with parameter. Thì để hiểu được cái chức năng này là gì thì giờ mình lấy một cái ví dụ cơ bản như sau ha. Thì ở trên cái máy lab server như bài lab trước thì mình đã có cái container backend và cái container DB ha, Docker BF. Đây, hiện tại mình đã có hai cái container này đã chạy ha. Rồi thì bây giờ giả sử mình muốn xem cái log của cái máy container backend có tên là backend 1 ha. Ví dụ mình muốn show cái log 10 giá trị, 10 dòng của cái log của cái con container backend này, thì mình sẽ dùng cái lệnh là docker log, cái tên của cái container. Rồi mình tham số là theo ví dụ mình lấy 10 đã, ví dụ mình lấy 5 đó, ví dụ mình lấy 5 5 dòng ha. Rồi bây giờ mình thấy ở đây có cái tham số là số 5 đúng không? Ví dụ trong cái byline trên Jenkins mình viết đoạn zip, mình dùng câu lệnh này, ví dụ như đi thì bình thường ví dụ mình muốn lấy 5 lấy 10 thì mình phải gõ trực tiếp vô cái câu lệnh ha. Thì chẳng lẽ mỗi lần mà mình cần thay đổi cái giá trị thì mình phải sửa cái đoạn zip lại thì nó không có hay. Thì thay vì mình phải làm như vậy thì bây giờ mình sẽ truyền cái tham số vô. Đại khái là mình sẽ tạo ra một cái form nhập liệu để người dùng họ điền cái con số họ mong muốn vô. Ví dụ họ điền số 5, số 10, 50, 100 gì đó thì con số đó nó sẽ thay đổi ở đây ha, là thay đổi trong cái câu lệnh này đó. Mỗi khi mình nhấn mình build thì nó sẽ tự động nó lấy cái số đó nó thay vô cho đây, thì gọi là truyền tham số ha. Rồi để hiểu rõ hơn thì bây giờ mình sẽ làm cái bài ví dụ cơ bản cho cái câu lệnh này ha, để mấy bạn hiểu được nó như thế nào. Rồi ok, bây giờ trên cái web Jenkins mình sẽ vô cái backend ha. Rồi mình vô phần cấu hình configure. Rồi mình sẽ sử dụng mình không sử dụng cái SCM nữa, mình sử dụng cái byline script ha, là mình gõ thẳng cái câu lệnh ở đây để nó chạy trực tiếp ở trên cái máy lab server ha. Rồi thì do mình sử dụng cái byline script này thì có thể mình bỏ qua cái này để check, thì mình không cần sử dụng cái webhook nữa, nó không có giá trị gì ở đây nữa, thì mình bỏ đi cho nó ngắn bớt lại dễ nhìn. Rồi ok, bây giờ đây là cái đoạn script mẫu cho cái phần truyền tham số. Bây giờ mình copy cái đoạn script này ha, rồi mình sẽ giải thích. Rồi copy, cho chắc ăn thì mình sẽ nhờ ChatGPT format lại cho mình ha. Rồi mình sẽ dán ở đây, kéo này ra dài chút xíu cho dễ nhìn. Ok, rồi bây giờ ở đây mình dùng một cái define này là để mình tạo ra một cái hàm, cái hàm giống như trong lập trình đó, cái hàm để chạy một chức năng gì đó, cái function đó. Ví dụ cái hàm này mình đặt tên là show log line. Rồi trong đây mình đặt tên cái state là show log ha. Rồi những câu lệnh nào mình cần chạy thì mình sẽ bỏ nó trong cái sh này ha. Đó, ví dụ đây mình chạy câu lệnh nè, docker log nè, theo đó, thay vì hồi nãy là một con số 5, 10, 100 thì ở đây mình sẽ sử dụng một cái biến ha,
để một lát nữa mình truyền cái con số vô cái biến này. Rồi cái cú pháp của cái biến này, cái cách đặt tên là param chấm cái tên biến ha. Ví dụ đây cái tên biến mình là tên line, các bạn nhớ ha. Vậy là line đây là cái số dòng mình muốn nó hiện ra. Rồi đó là cái biến thứ nhất. Rồi ok. Rồi cái dòng này là mình gọi tới cái con agent có cái tên là Docker hoặc là Lab Server 2 đó. Thì đây thay vì mình gõ Docker hay Lab Server 2 thì ở đây mình sẽ truyền một cái tham số vô thông qua cái biến có tên là server ha. Đó, vậy ở đây là mình đã có hai cái biến cần truyền tham số là line và server. Tiếp theo ở đây mình sẽ thấy một tham số cần truyền nữa là type ha, là cái loại đó. Rồi cái câu lệnh này là dùng làm gì thì một lát nữa mấy bạn sẽ hiểu ha. Thì đây mình sẽ thấy nó xuất hiện thêm một cái biến nữa cần truyền tham số, cái biến đó tên là type. Rồi nếu như cái biến truyền vào type này nó có cái tên là show log line, đúng không, thì lúc đó mình sẽ gọi tới cái hàm tên là show log line để nó chạy cái câu lệnh này ha. Đó. Rồi như vậy là ở đây mình cần phải truyền vô 3 cái tham số cho 3 cái tên biến. Cái biến đầu tiên tên là line, cái biến tiếp theo tên là server và cái biến nữa cuối cùng tên là type. Rồi mình nhớ ha, line, server và type. Rồi bây giờ cái biến này mình tạo như thế nào? Rồi mấy bạn kéo lên trên đây. Ở đây mình sẽ chọn vô sử dụng parameter ha, bấm vô chọn đây, rồi mình tiến hành mình thêm vô. Rồi bây giờ mình sẽ chọn cái trường nhập liệu tên gì. Rồi ví dụ ở đây mình tạo cái choice đầu tiên cho cái biến tên là server đi ha, server, đúng chưa? Thì ở đây sẽ cho người dùng chọn hai cái agent, một cái agent tên là Docker và một cái agent tên là Lab Server 2, tương ứng với hai cái label của hai cái agent đó. Rồi tạo description cho nó, ví dụ to agent label, ví dụ vậy ha. Rồi rồi ok, mình sẽ lại mình xem thử ha. Rồi ở đây tại vì chỗ này trước đây nó là build now, các bạn nhớ không, thì bây giờ nó chuyển thành build with parameter. Rồi mình bấm vô đây, rồi các bạn thấy không, đó nó hiện ra cái khung cho mình nhập liệu, hoặc là nó hiện ra những cái choice, nó có sẵn giá trị để mình lựa chọn ha. Ví dụ mình chọn cái gì đó, xong thì bấm chữ build thì nó sẽ chạy cái đoạn script hồi nãy ha, cái đoạn byline script đó. Bây giờ mình chỉnh lại nha. Rồi ví dụ nếu mà khi mà bấm build thì nó sẽ chạy cái này. Ok, bây giờ khoan, bây giờ mình mới có tạo được cái biến server thôi, còn cái biến line là số dòng và cái biến type ha. Rồi ok, tiếp theo bây giờ mình sẽ cho người ta nhập vô cái số dòng mà họ muốn xuất ra. Rồi ví dụ mình muốn cho họ nhập cái số dòng thì mình chọn là string parameter. Rồi cái biến hồi nãy tên là line, mình bỏ chữ line vô đây, tên biến. Rồi cái giá trị default ví dụ đây là 5. Ok, rồi cái đây là gõ number of line, ví dụ vậy ha. Rồi mình cho chim luôn. Rồi bây giờ mình lưu lại thử ha, mình ngó nha. Rồi đó, ở đây nó hiện ra cái khung nhập liệu cho người ta điền vô. Ví dụ người ta không điền thì default là số 5, ví dụ người ta điền 51, bao nhiêu đó, ví dụ 510, ví dụ vậy ha. Rồi như vậy là mình đã được hai cái biến. Bây giờ còn cái biến type nữa, đúng không? Continue. Rồi ở đây mình thấy nếu cái biến type này bằng show log line thì nó mới chạy cái hàm này, đúng không?
Thì bây giờ mình sẽ cho nó một cái giá trị default là show logline. Ví dụ vậy, nếu mà người dùng không gõ gì thì nó sẽ hiểu là show logline, ví dụ vậy ha. Rồi mình sẽ copy cái này. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái biến, thêm một cái biến nữa, add vô cũng là string. Rồi biến tên là type, đúng không, default value đó. Ok rồi, type rồi set, ví dụ vậy đi ha. Rồi trim set. Rồi các bạn thấy không? Rồi bây giờ mình đã có đủ ba cái biến, đúng chưa? Rồi bây giờ nếu mà mình chọn cái agent là Docker thì trên Docker nó đâu có cái container tên là backend đâu, đúng không? Thì như thế nào? Bây giờ mình sẽ ngó lại. Rồi trên con Docker là con Jenkins đó. Thì Docker bs-a. Rồi các bạn thấy ở đây, nếu mình chọn cái agent là Docker thì nó sẽ làm gì ha. Rồi ví dụ mình thấy Docker đi, rồi bấm vô build, rồi mình thấy có một cái job số 6 chạy ha, bấm vô, rồi bấm vô console output, rồi mình thấy nó fail, đúng không? Tại vì nó đâu có cái container tên là backend đâu, đúng không? Đây là câu lệnh nó chạy nè, nó chạy câu lệnh cd xịt trước nè, đó thấy không? Rồi ok. Rồi bây giờ mình build lại, mình chọn lab server, đúng chưa? Ở đây giá trị là 5. Rồi bây giờ mình qua lab server, ở đây 5, mình coi thử coi nó có ra giống vậy không ha. Rồi mình bấm build. Rồi cái số 7 đã tạo ra, số 7, job số 7. Rồi mình bấm vô, chọn như đây. Lab server 2, mình đổi sai chỗ này ha. Rồi mình quay lại, mình chỉnh lại nha. Rồi đây, thiếu số 2, lab server 2. Rồi mình lưu lại ha. Ok. Rồi build lại, mình chọn lab server 2, build. Rồi số 8 chạy ha, console output đó. Đây nó chạy câu lệnh đó, nó show ra log finish thành công đó, bạn thấy không? Đó. Rồi bây giờ ví dụ là mình không thích nó là số 5, rồi mình thử ha, chuyển có tham số khác vô ví dụ 100, mình cũng chọn là lab server ha, nó mới có cái container đó. Mình tắt này đi, giờ mình cancel này đi. Rồi cái show logline này ở đâu ra cái tên này thì như nãy mình có nói, nó là cái tên mình đặt chỗ này. Đây, current view display name paratype là show logline, là sau khi nó gọi tới cái label, cái node này, cái agent này thì nó sẽ hiện ra cái tên chỗ này ha, cho mình dễ nhìn. Đó show logline là tương ứng với lại cái chỗ này. Ok ha. Rồi bây giờ còn cái nữa là ở đây mình thấy có đặt một cái label tên là log. Đây ví dụ đây mình có đặt cái log, cái label log này là không phải tên cái agent ha, nó chỉ là một cái ghi chú để khi mình coi cái log mình sẽ thấy nó ha. Rồi ok, bây giờ mình thử. Rồi bây giờ mình tại vì nãy là 5, bây giờ là 100 thử nha. Rồi cũng chọn là lab server 2, build. Đó cái số 9. Rồi đó, bạn thấy không, nó sẽ khi mà cái job nó chạy thành công thì nó hiện ra chỉ số logline. Rồi bấm vô đây, bấm vô đây đó, giá trị 100, thấy không, nó thay đổi rất nhiều, nó lớn hơn nhiều, đúng không? Đó ok. Rồi cái chữ log ở đâu? Đây đó, mình đặt label tên là log là chỗ này nè, nó hiện ra nè. Đó thấy không? Đó cái state là show log, cái tên label là log.
nó nằm ở đây, show log đó. Cái tay show log ha, và label là log đúng không? Rồi còn cái chỗ này là cái tên nó hiện đây chỗ này. Ok, như vậy là các bạn đã hiểu như thế nào là mình truyền cái tham số vô. Rồi ở đây mấy bạn thấy điều gì? Giả sử bây giờ ở đây người dùng không truyền một con số mà giờ truyền cái gì đó bậy bạ, đúng không? Ví dụ truyền cái gì đó bậy bạ đây, đúng không? Ví dụ giờ họ không truyền cái tham số mà giờ họ truyền một cái câu lệnh khác, rất là nguy hiểm ha. Ví dụ đây họ truyền thêm một lệnh gì ở đây câu lệnh ls trừ l, rồi ví dụ vậy ha. Rồi chọn lab server 2, rồi bấm build, rồi từ đây đấy, bạn thấy nó chạy không? Đó, ls trừ l nó show ra nội dung, đúng không? Đó, như vậy chuyện gì xảy ra? Giả sử bây giờ họ không sử dụng câu ls trừ l mà họ dùng đây ls trừ l này, không? Nghĩa là sau khi nó theo năm xong nó chấm phẩy là nó sẽ trả tiếp một cái câu lệnh shell thứ hai. Thì mình demo là một câu lệnh là s trừ l, nhưng mà nếu bây giờ người dùng hoặc là hacker nó tấn công, nó sẽ dùng một lệnh là rm là remove ha, gì đó, hoặc là nó khơ tới một cái trang web mà nó có cái mã độc thì rất là nguy hiểm ha. Thì cái này gọi là bị injection ha, nó giống như SQL injection, thì cái này gọi là shell injection. Đó, đây là một cái lỗi về security ha. Thì bây giờ để fix cái lỗi này thì những cái trường mà chúng ta cho user nhập liệu, ví dụ như trường này thì người ta phải validate cái giá trị nha. Ví dụ đối với cái trường line này bắt buộc nó phải là con số. Đó, thì nếu mà họ nhập bậy bạ vô không phải con số thì là không được ha. Đó, thì mình phải validate được cái giá trị họ input vô là gì. Đó, rồi ví dụ mình ví dụ cho cái trường line này ha, mình phải validate nó thì mình sẽ vô config, rồi mình sẽ sửa lại nội dung của cái này chút. Đó, mình phải trước khi mình điền tham số vô đây mình phải kiểm tra cái giá trị của cái biến line này nó là con số hay không. Đó, nếu mà là con số thì nó mới cho chạy ha, còn không phải con số thì nó sẽ phải stop hay là báo lỗi gì đó là do mình lập trình. Rồi ok, rồi ở đây mình có nói ha. Rồi đây insert là cell đó, ví dụ user họ điền vô một câu lệnh này là để stop cái container đó, thấy chưa? Đó, vậy mình phải quay đây cái đó. Rồi ví dụ đây bạn thấy không, cái bước gọi cái hàm show log line thì mình phải thêm một cái if nó để kiểm tra cái giá trị của cái biến line này có phải là con số hay không, đúng không? Đó, nó phải là con số dương nữa kìa, đó không, must be là positive number, nó là số dương. Đó, thì nó mới cho chạy cái lệnh trong cái sh này. Đó, ví dụ vậy, đúng không? Rồi bây giờ mình thử ha. Rồi mình copy cái này đi cho nhanh. Rồi đây, rồi copy, rồi mình xóa này đi, đúng chưa? Rồi, mình sửa thành cái này. Ok ha. Rồi bây giờ mình lưu lại, mình test thử. Rồi bây giờ ở đây mình thay bằng bậy bạ, rồi mình chọn lab server 2 luôn đi, rồi bấm build, rồi cái 11 đang chạy ha, bấm vô coi chuyện gì xảy ra. Rồi mình thấy fail ha. Đó, cái lỗi quăng ra nè, đó must be positive number. Đó, ok ha. Rồi bây giờ ví dụ mình build lại, bây giờ mình cho nó là con số coi nó còn có lỗi gì không ha.
ví dụ 30 rồi view vô rồi nó chạy bình thường đúng không, đó xích ra thấy không đó. Rồi thì cái variant của mình chỉ là cái cơ bản thôi đó. Bạn muốn chi tiết thì mình phải cấu hình thêm, mình lập trình thêm cho nó phân biệt nhiều cái trường hợp nữa chứ không phải là con số dương hay không đó. Ví dụ sau này mình có password này, mình có email này đó, hoặc là những cái gì đó nó quan trọng mình phải validate đó ha. Rồi ví dụ cái phần file này cũng vậy, mình phải validate nó đúng không. Thì ở đây mình chỉ demo cho bạn cái phần like thôi. Rồi cái phần file thì các bạn tự nghĩ ra cái cách nào đó để chống lại ha. Ok. Rồi bây giờ mình đã hiểu truyền tham số là như thế nào rồi đúng không. Thì cái phần add parameter default theo Jenkins thì nó cũng chưa được mạnh lắm. Cái phần join này nó cũng chưa được mạnh lắm phần trên đó, nó không cho mình chọn kiểu như tạo ra một cái trường dạng như là gradient dấu chọn hay là dấu checkbox đó, hoặc là multi gì đó thì hiện tại nó hơi bị yếu. Thì giờ mình sẽ cài thêm một cái plugin nó mạnh mẽ hơn, hỗ trợ cái phần truyền thông số này nó mạnh hơn ha. Bây giờ mình sẽ cài thêm cái plugin. Rồi plugin, rồi mình sẽ tìm plugin tên là ActiveChoice. ActiveChoice đây, mình cần cài thêm cái này ha. Install rồi bấm vô đây luôn. Ok, rồi bây giờ mình đợi chút xíu để nó tiến hành nó cài cái này ha. Rồi mình sẽ xem tiếp. Mấy bạn cũng có thể làm theo cái file hướng dẫn này của mình. Đấy. Rồi sau khi cài xong cái ActiveChoice này thì lúc này mình sẽ có thêm ba cái tùy chọn là ActiveChoice parameter, reactive parameter, reactive reference parameter ha. Mình sẽ có thêm ba cái tùy chọn này và với ba tùy chọn này là coi như là khá là đủ để mình sử dụng ha. Rồi để coi coi nó cài xong chưa. Rồi chưa xong nữa. Dạ. Lát nữa cái khúc này mình sẽ cho qua ha để đỡ mất thời gian. Rồi ok, cái plugin ActiveChoice đã được cài thành công ha. Bây giờ mình vô lại cái dự án của mình. Rồi mình configure. Rồi bây giờ ở đây mình thử thêm một cái tham số parameter mới thì mấy bạn thấy là nó có thêm ba cái sự lựa chọn mới cho mình ha, liên quan tới ActiveChoice. Rồi bây giờ mình sẽ thử một cái ha. Rồi bây giờ mấy bạn thấy là cái biến server cho mình chọn Docker và Dask server 2. Ok ha. Bây giờ mình bỏ này đi, bỏ. Rồi mình sẽ add cái param mới này, choice parameter ha. Ok, đây ActiveChoice parameter. Rồi mình có thể biến là server đúng không. Rồi chỗ này cũng là true agent ví dụ vậy ha. Rồi mình sẽ viết cái script đây. Rồi vì mình muốn nó hiện lên cho mình có sự lựa chọn giữa Docker và Dask server 2 thì mình dùng một lệnh return mặt vuông 7 rồi phóng lớn lên chút xíu cho dễ thấy ha. Rồi ở đây mình điền vô Docker Dask server 2. Ok, rồi mình nhớ chọn vô sandbox ha. Rồi bây giờ mình nói sơ sơ cho mấy bạn biết ở đây mình thấy cái thằng ActiveChoice này nó có thêm cái fallback script chỗ này để làm gì. Nghĩa là đoạn RIP ở đây sẽ được thực hiện nếu đoạn RIP ở trên này nó bị fail thì nó sẽ tự động nó chạy tiếp cái đoạn RIP ở dưới đây ha, giống như là một cái đoạn RIP dự phòng. Rồi additional class path là gì? Nếu như cái script mình viết ở đây nó đòi hỏi phải cung cấp thêm một cái thư viện gì đó để mới sử dụng được thì ở đây mình phải add thêm cái thư viện nó vô ha.
Đó, nó giống như là import một cái library ở trong lập trình vậy đó. Đó, mình phải include nó vô. Rồi đây sort type là hiện cái gì, ví dụ đây mình chọn variable button thử xem ha. Rồi filter là gì, là nó hiện lên cái khung cho mình search ha, tìm kiếm. Một lát nữa mình sẽ enable thử cho bạn thấy ha. Rồi mình save lại ha. Rồi mình thử nha. Đó, mình thấy không, mình server nó hiện dạng button cho mình bấm chọn. Thấy không? Đó. Rồi ví dụ bây giờ mình thử filter thử coi nó là cái gì ha. Đây enable filter. Rồi ở đây ví dụ mình chọn single select và nó cái gì ha. Save lại. Rồi single select là cái này nó giống cái choice default của Jenkins thì nó gọi là single select. Ok, rồi đây có cái khung filter thêm. Ví dụ mình muốn giả sử ở đây có một danh sách rất là dài đúng không, mình muốn tìm kiếm một cái agent nào đó, ví dụ như lab. Mình thấy không, nó sẽ suggest mình là có cái gì. Ví dụ ở đây mình có thể khai gian thêm một cái agent nào đó cho mọi người dễ ha. Ví dụ ha, ở đây mình return thêm một cái lab server số 3 đi, ví dụ lab server 3. Rồi mình save lại ha. Rồi. Đó, đây mình thấy không, lab server 3. Rồi giả sử ở đây filter mình gọi chữ lab. Đó, lúc này mình buông ra nó không thấy docker nữa ha, nó filter lại cho mình, nó chỉ xuất hiện cái nào liên quan tới chữ lab thôi. Đó, ví dụ vậy đúng không. Đó, rồi bây giờ mình thử mình chọn lab server 2. Rồi mình bấm build luôn ha, coi nó có chạy được hay không. Rồi có một job đang chạy ha, bấm vô. Rồi nó chạy thành công, thấy không. Đó, như là đối với ActiveChoice cái plugin này thì mấy bạn thấy là nó mạnh mẽ hơn ha, nó có nhiều tiếp thị biến hơn. Đó. Rồi ok, rồi tiếp theo mình sẽ tìm hiểu một chút về hai cái chức năng còn lại ha, của các ActiveChoice. Hồi nãy mấy bạn thấy là nó có thêm 3 cái thì cái tiếp này áp dụng cho chuyện gì ha. Rồi mình bấm vô. Rồi ok, rồi ví dụ ví dụ ở đây mình tạo ra cái biến có tên là info đi, ví dụ vậy ha. Rồi bây giờ nó sẽ trả về cái giá trị dựa trên cái giá trị của cái biến mà mình muốn nó tham chiếu tới ha. Ví dụ ở đây nó có thêm một cái refer parameter nè. Đó, ví dụ giờ mình muốn tham chiếu tới cái biến server. Rồi bây giờ cái biến server hiện tại là nó có 3 cái giá trị để mình sự lựa chọn đúng không, Docker, lab server 2, lab server 3. Thì ví dụ nếu mà mình chọn cái biến server có giá trị là Docker thì ở đây nó sẽ trả về cho mình một cái sự lựa chọn liên quan tới cái Docker. Đó. Rồi mình ví dụ có đoạn if ở đây mình phải viết một cái if ha, để mình nói ví dụ if cái server bằng Docker thì nó return về cái giá trị gì. Rồi nếu mà server nó bằng lab server 2 thì nó sẽ return về giá trị gì cho mình lựa chọn ha. Đó, ở đây mình không có nói nè. Đó là cái parameter B nó sẽ phụ thuộc vô cái parameter A. Đó. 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 Rồi copy để cho lẹ ha. Rồi copy, ok. Rồi mình dán vô chỗ này ha. Kéo dài ra. Rồi bây giờ nếu nó bằng
lab server 2 thì nó trả về giá trị backend MySQL, Docker trả lại như vậy này. Rồi còn nếu mình không chọn gì hết thì nó sẽ no container, ví dụ vậy đi ha. Rồi mình xem lại nè, rồi về build. Rồi ở đây mình đang chọn Docker thì nó sẽ cho mình chọn hai giá trị Nginx và Redis, đúng không? Nếu mình chọn lab server 2, thấy không, nó sẽ cho mình chọn hai giá trị này. Đó no container, thấy không? Đó. Rồi các bạn hiểu chưa? Vậy là cái parameter của cái biến info này nó sẽ phụ thuộc vô cái biến server do mình tham chiếu tới. Đó. Đó là chức năng của cái ActiveChoice cái tiếp này ha. Đó là chức năng của cái ActiveChoice Reactive Parameter. Rồi bây giờ mình còn một cái ActiveChoice cuối cùng. Rồi Reactive Reference Parameter. Thì cái này chủ yếu để mình hiện ra cái nội dung thôi, cũng dựa trên cái parameter mình tham chiếu tới. Rồi ví dụ ở đây nếu ở đây mình đây coi, mình làm ngắn gọn thôi. Ví dụ mình tạo đây là set, ví dụ vậy, tạo lại ha. Rồi ví dụ đây mình hiện ra cái thông tin gì đó, mình có thể chọn nó format nó là HTML để nó có cái khung như là trang web ha, nghĩa là nó copy cái này cho nhanh đi. Ví dụ copy. Rồi. Đó. Rồi ví dụ đây mình thêm cái một vô. Ví dụ như vậy ha. Rồi lưu lại. Ok. Đó, thấy không? Nó format HTML, nó có cái tag đầu đuôi ha. Đó, để hiện ra cái thông tin gì đó. Rồi ví dụ đây mình refer vô cái nào? Mình refer vô cái Nginx, ví dụ nghĩa là mình chọn vô Nginx thì nó mới hiện ra cái này, nhưng mình chọn vô Redis thì nó không hiện ra gì hết, ví dụ vậy hả. Đó, rồi nó là cái phần refer vô cái biến ha. Rồi như vậy là mình đã hiểu được chức năng của ba cái loại ActiveChoice mới được thêm vô bằng plugin ha. Rồi bây giờ mình sẽ thử áp dụng một cái kịch bản cho ba cái ActiveChoice đó như sau. Rồi bây giờ kịch bản vậy ha. Nghĩa là bây giờ nếu mình sẽ tạo ra một cái sự lựa chọn Docker và lab server 2. Nếu mà người dùng select và Docker thì nó sẽ hiện ra cái thông tin là version của cái máy Jenkins. Còn nếu mà người dùng chọn vô lab server 2 thì nó sẽ hiện ra cái status của cái máy backend ha. Nó sẽ hiện ra như thế này nè. Ví dụ này ha. Copy lab server. Đó, ví dụ nó hiện ra cái máy này đang up hay là cái máy này đang bị exited. Đó. Rồi tiếp theo rồi nếu mà chọn
server là Docker thì nó sẽ kèm theo nó sẽ hiện ra cái gì, cái list của Docker image trên máy Jenkins ha. Rồi nếu mà chọn vô lab server 2 thì nó sẽ thêm một cái sự lựa chọn nữa cho mình là stop tại cái container N này ha. Ví dụ như mình chọn stop, mình bấm vô cái chữ build là nó sẽ thực hiện câu lệnh này ở trong cái byline script đó, ví dụ vậy ha. Rồi ở đây cái kịch bản này mình sẽ áp dụng cả 3 loại active choice, đúng không? Rồi ở đây mình sẽ thấy là cái phần hiện ra cái Jenkins version và cái thông tin status của cái container thì mình sẽ áp dụng cái reactive parent parameter đó. Rồi bây giờ mình làm thử nha. Thì đầu tiên mình sẽ tạo ra một cái choice đầu tiên, active choice bình thường đầu tiên ha, là có hai giá trị là Docker và lab server 2. Rồi ok, mình làm từng bước ha. Rồi bây giờ mình tiến hành mình xóa mấy này đi, xóa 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 bớt lab server 3. Rồi bỏ này đi. Rồi cho nó radio. Rồi xem lại thử xem thử ha. Rồi ok. Rồi bây giờ nếu mà tiếp theo nếu mà chọn vô là Docker thì nó làm gì ha, nó sẽ hiện ra Jenkins version nha. Rồi bây giờ nếu mà chọn lab server 2 thì nó hiện ra cái status của backend ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra cái active choice reactive parent. Rồi hết reference đó. Ok bây giờ mình sẽ viết một cái câu lệnh như thế này ha. Rồi nếu mà chọn Docker thì nó sẽ show ra cái Jenkins version. Rồi mình làm từng bước ha. Ví dụ vậy. Rồi mình đặt tên cho cái này là info. Ví dụ ha, dán vô đây. Rồi nếu mình chọn server Docker thì nó sẽ show ra cái Jenkins version. Như vậy mình phải chọn về cái biến tham chiếu là server đó. Rồi bắt thêm nha. Rồi formation ví dụ vậy đi ha. Rồi không dùng sandbox ha, không dùng sandbox. Rồi bây giờ mình share đi, mình cứ để sandbox đi, chị sẽ ra share. Rồi build bấm vô Docker đó, nó không chạy được ha, tại vì trong sandbox nó không cho phép chạy cái câu lệnh đó. Rồi bây giờ mình bỏ cái sandbox đi.
bỏ. Rồi nó sẽ báo mình là mình phải tiến hành approve. Rồi mình save lại. Rồi bây giờ mình tiến hành approve ha, vô cái setting. Rồi, mình kéo xuống cái phần script approval, bấm vô. Rồi mình bấm approve. Ok, ở đây mình refresh lại ha. Rồi bấm B. Rồi để mình chọn Docker. Đó thì đó ra machine của cái máy Jenkins ha, là cái máy Docker đó. Đó 2.5411 rồi. Ví dụ máy Jenkins Jenkins version. Đó 25410 không đúng hay chưa? Đó rồi bây giờ nếu ở đây mình như nãy nói, nếu mà mình chọn là lab server thì nó sẽ hiện status của cái container tên là backend này ha. Rồi bây giờ để làm được chuyện đó thì đầu tiên là cái thằng máy Jenkins này nó phải có thể SSH vô cái máy lab server để nó chạy được cái câu lệnh này, đúng không? Đó thì đầu tiên là mình phải cấu hình cái SSH cho nó sử dụng cái keygen, tại vì sử dụng password ha. Đó rồi sau đó mình mới viết cái đoạn zip được. Rồi giờ bây giờ trên cái máy Jenkins mình sẽ tạo cái keygen ra, sau đó mình copy cái key qua cái máy lab server là cái máy 93.115. Rồi mình tiến hành mình SSH, mình sẽ thử coi nó có SSH được không và không cần password không. Rồi giờ tiến hành mình add host cái máy lab server này. Đó một lát nữa mình trong nội ship, tại vì mình dùng IP thì mình sẽ dùng cái tên domain là lab server. Rồi bây giờ trước mắt mình add host đi, copy trên cái máy Jenkins ha, Jenkins we etc host. Rồi máy lab server lưu lại. Ok rồi giờ mình tiến hành tại vì khi mình chạy cái ship thì nó sẽ chạy bằng user Jenkins, nên mình cần phải allow cái user Jenkins có thể SSH bằng keygen ha. Do đó mình phải chuyển qua user Jenkins trước. Rồi mình đã chuyển qua user Jenkins nè. Rồi tiếp theo mình tạo cái keygen. Rồi enter. Ok rồi tiếp theo mình sẽ copy qua cái máy lab server ha. Rồi yes. Rồi trong đầu tiên nó hỏi rồi có ha, add vô một rồi nè. Rồi ok bây giờ mình sẽ tiến hành mình SSH thử coi nó có báo lỗi gì không ha. Copy. Rồi mình vẫn đứng ở Jenkins ha. Đó. Rồi ok mình đã SSH qua thành công. Nó qua cái máy lab server nè, hot name lab server nè, nó không có hỏi bắt buộc gì cả. Rồi ok mình đã xong cái bước SSH ha. Rồi tiếp theo mình mới tạo cái script. Ok rồi cái script tiếp theo là nếu mà nó bằng lab server 2 thì nó sẽ SSH này không, nó sẽ SSH vô cái máy lab server bằng user Jenkins và nó sẽ chạy cái câu lệnh Docker. Đó giống như nãy ha. Đó ok ha, sau đó nó sẽ trả về trên cái màn hình cho mình cái status của cái Docker đó là up hay là exited ha. Rồi ok rồi bây giờ mình sẽ copy cái đoạn này. Rồi. Rồi copy. Rồi ok mình sửa lại ha, mình tiến hành mình ít. Rồi mình sửa lại một chút.
Rồi nếu chọn Docker chưa, mình phải approve. Rồi nhớ nha, mình phải nhớ approve cái script đó mới được nha, tại vì mình không sử dụng sandbox thì mình thay đổi phải approve lại. Rồi nếu tạo lab server đó, thấy không, up 53 phút. Qua đây mình gõ thử ha, lab server đó, giống nhau ha, đó là 13 phút đó, giống như đây đó, ok chưa. Rồi rồi tiếp theo rồi, nếu mà mình làm gì, nếu mà mình chọn lab server 2 thì nó sẽ hiện ra một cái thêm một cái sự lựa chọn cho mình ở đây là stop start cái container backend ha, ví dụ vậy, thì cái đó là liên quan tới cái ActiveJoin còn lại ha. Rồi bây giờ mình làm luôn ha. Rồi ví dụ add thêm, rồi sẽ chọn cái này, đúng chưa, cách còn lại là đó. Rồi ví dụ mình đặt tên là process đi, ví dụ vậy. Ok, rồi cái này nó cũng tham chiếu tới cái biến server đúng không. Đó. Chọn server là server là lab server 2 thì nó sẽ trả về cho mình hai cái sự lựa chọn là stop và start đúng không. Rồi ok, rồi mình sẽ chọn dạng variable button luôn ha. Rồi tiếp theo mình đặt cái description cho nó gì đó action rồi set, ví dụ vậy. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình viết script cho nó. Rồi nếu mà nó là cái biến server mà bằng lab server 2 thì nó sẽ là return về stop tại container đó, đại khái là vậy ha. Đó. Rồi ví dụ đây ha, copy cái này đó. Rồi hết. Rồi copy, rồi save. Rồi nếu mà chọn lab server đó, nghe không, đó là stop hoặc tạm đúng không. Nếu mình chọn Docker thì đây mình không có trả về cái thông số gì hết, return no choice nè, không có trả về gì hết. Rồi như vậy là nếu mình chọn Docker thì nãy mình có một cái action gì ta, là mình cái gì đó chạy của lệnh gì, mình sẽ chạy của lệnh show ra cái Docker image đúng không. Đó, rồi mình sẽ tạo ra một cái solid show cái Docker image. Bây giờ mình thử ha. Rồi bây giờ nếu mà nó là Docker rồi. Rồi nếu nó bằng Docker thì sao, nó sẽ trả về giá trị gì đó, ví dụ vậy mình thêm vô nè. Rồi mình copy dưới đây, mình dán lại dưới đây rồi mình sửa ha, dài ra. Rồi dưới đây nó bằng Docker thì nó trả về cho mình là cái gì, show image. Rồi hoặc là show container, show container.
Rồi ví dụ vậy ha. Rồi xem lại. Rồi nếu chọn Docker đó thì nó show image show container đó. Rồi một lát nữa mình sẽ bấm build thì nó sẽ chạy cố định Docker image hoặc là Docker BS nếu mà mình chọn Docker. Còn nếu mình chọn qua lab server thì nó sẽ stop cái container này hoặc là start container lại, đúng không? Thì bây giờ ở đây mình thấy là mình sẽ thêm một cái điều kiện nữa, nếu mà cái nó sẽ kiểm tra cái status của cái máy container backend này. Nếu mà nó đang up thì cái chỗ này nó chỉ hiện cái stop thôi. Còn nếu mà cái status nó đang là exited, nghĩa là nó đang stop á, thì cái chỗ này nó sẽ hiện start. Thay vì nó hiện đồng thời cả hai như vậy thì nó không hay, đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại chút xíu cho cái phần này ha. Rồi mình sẽ sửa lại chỗ này chút xíu đó. Mình sẽ sửa lại trên này đó, thì cũng là ở trong này mình cũng là LSH vô cái máy container để kiểm tra cái status. Rồi nếu mà cái status nó có chữ up thì nó sẽ return là stop. Còn nếu mà nó có chữ exited thì nó sẽ return là start. Đó, cái là vậy ha. Rồi, ok, để cho lẹ thì mình phải copy trên đây tránh nó bị lỗi ha. Đó, đây đó, nó cũng LSH vô, đúng không? Sau đó nó stream, giờ nó load scale là nó sẽ chuyển hết về chữ up thành là up chữ thường hết. Exited nói chung là tất cả các cái starter nó sẽ chuyển về chữ thường hết. Rồi để nó so sánh ha. Nếu mà cái status nó có chứa cái chữ up thì nó sẽ trả về giá trị stop, exited thì nó trả về start. Đó, ok ha. Đó, nó là như vậy ha. Rồi ok, mình sẽ copy cái này. Đó, mình đã viết sẵn rồi. Tại vì mình sẽ viết lại thì nó sẽ nhiều khi nó tốn thời gian, giờ nó có bị sai sót không đáng có thì nó ảnh hưởng tới cái độ dài của cái video của mình ha. Thì những cái này có thể copy. Rồi copy, ok. Rồi bây giờ mình xóa này đi rồi mình dán cái mới này vô. Rồi share. Quên, mình phải bỏ sandbox đi tại vì mình viết cái rip này bắt buộc phải bỏ sandbox. Sandbox rồi tiến hành approve. Rồi ok, refresh lại build. Rồi bây giờ chọn Docker, đây hiện version, rồi hiện hai cái này ha. Rồi để chọn lab server, rồi run up thì hiện stop, đúng không? Rồi giờ mình thử cho cái container này nó stop, rồi mình kiểm tra lại cái này nó đổi thành start không nha. Rồi ok, lab server Docker bs Docker stop. Rồi mình stop cái backend này đi ha. Stop. Rồi bây giờ mình vào đây kiểm tra lại ha. Nếu mình chọn lab server đó, thấy chưa, nó hiện start, thấy chưa đó. Rồi ở đây mình thấy hơi thiếu ha. Nó lấy cái tình trạng ra, thì nếu mà nó quay up thì nó nên đổi thành chữ exited hay là chữ stop, cái này thì nó hay hơn, đúng không? Rồi bây giờ mình thử mình sửa lại chỗ này luôn ha. Rồi ok, rồi mình tiến hành kiếm tới cái đó. Rồi info nè, đó, cái này là giá trị nó trả về đó. Thì giờ mình thêm gì nếu cái này nó bằng rỗng thì nó sẽ dán cho cái này là cái tên là DAO, ví dụ vậy, đúng không?
Đây có chữ echo down nè, mà tại sao nó không có sử dụng được? Mình kiểm tra lại ha. Echo down, mình thử nha. History, câu định 434 434. Rồi, mình hỏi ChatGPT coi nó lỗi gì ha. Rồi, nghĩa là nó không có gì, nó nói là gì? Nếu lệnh bên trái fail hoặc không có output thì nó sẽ in ra chữ down, đúng không? Thì bây giờ ở đây mình đã stop cái này rồi, nhưng tại sao nó không ra chữ down? Rồi, bây giờ mình sẽ hỏi nó. Không thấy in ra chữ down. Rồi, bây giờ mình thử cái lệnh này ha. Nếu được thì mình sửa nó lại. Ok. Rồi. Vậy là thêm cái chỗ này vô, thêm cái ref chấm này vô ha. Rồi, ok, copy chỗ này. Rồi, bây giờ mình sẽ sửa lại. Rồi, save lại. Rồi, thử lại. Chưa approve cái script. Approve. Rồi. Đó, hiện chữ down rồi ha. Ok, và bây giờ mình thử mình start cái Docker này lên coi sao ha. Rồi. Docker start. Docker ps. Rồi nó chạy rồi ha. Bây giờ mình kiểm tra lại coi nó có chuyển qua cái chuyện gì. Up. Stop. Ok, ngon lành. Rồi bây giờ mình chỉ sửa cho đó chút xíu. Rồi, coi như cái phần parameter mình đã xong ha. Bây giờ mình viết tới cái byline script để nó thực hiện những cái action chỗ này cho mình ha. Stop start hoặc là show image, show container đó, ví dụ vậy ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình viết cái byline script. Rồi, vậy cái byline script nó sẽ dựa vô cái biến tham số của biến trả về, cái biến tên là reset ha. Đó, ví dụ reset là bằng stop thì làm gì, reset bằng start thì làm gì, reset bằng show image, rồi reset bằng show container thì làm gì. Đó, đại khái là vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành bây giờ mình thêm một cái này đi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành viết cái byline lại ha. Đây, mình sẽ bỏ này đi, mình sẽ sửa lại ha. Rồi mình sẽ copy lại cho nhanh, chứ video nó cũng dài rồi. Rồi
Đây mình sẽ viết một cái hàm điều khiển cái container. Rồi Docker đó, mình sử dụng cái biến reset này, thấy không? Đó, nếu là stop thì nó là Docker stop. Rồi cái máy container name. Rồi nếu là nó là start thì nó là Docker start, thấy không? Đó. Rồi ở đây mình hiện ra cái stop start ha. Rồi nếu mà nó cái server là lab server thì nó sẽ gọi control container, đúng chưa? Nếu nó là Docker thì một lát nữa mình sẽ viết thành cái lệnh là gì, show image hoặc là show container đó, đúng không? Đó. Rồi bây giờ mình trước bắt mình cái này trước đi. Rồi mình copy. Rồi mình làm từng bước để mình coi coi nó có lỗi chỗ nào thì mình dễ chút chút. Mình đừng có làm liên tục hết tất cả thì nó khó ha. Ví dụ có lỗi đâu mình khó tìm kiếm. Rồi copy. Rồi bây giờ mình đặt sai chỗ này đi. Rồi vô. Rồi mình kiểm tra lại biết mình đặt có giống cái script này không ha. Đầu tiên là biến reset, viết hoa chữ B vỡ đúng. Rồi biến server có luôn. Rồi ok. Ở đây mình chỉ có 2 biến thôi. Rồi control container là gọi tới cái hàm này. Ok luôn. Rồi ok, rồi save lại. Rồi ok, rồi mình thử server. Rồi bây giờ đang up đúng không? Bây giờ mình stop, còn nó chạy không ha? Stop build. Cái 14 nè. Đó, stop. Đó. Thành công. Rồi kiểm tra thử. Rồi nó đã stop phải không? Đó, stop đó. Ok, giờ mình sạc thử nha. Rồi quay lại build. Đó. Rồi nó đang down phải không? Mình start build. Đó, nó chạy cái 1.15 nè. Nó chạy xong rồi nè. Đó, thành công ha. Rồi mình kiểm tra coi cái Docker start chưa ha. Rồi đã start thành công. Ok ha. Rồi quá đẹp. Rồi bây giờ mình còn lại cái cuối cùng là cái gì? Là nếu mình chọn Docker thì sẽ chạy cái lệnh show image và show container, đúng chưa? Rồi ok, bây giờ mình sửa cái byte script. Rồi sửa cái byte script lại ha. Rồi bây giờ ở đây thay vì echo cái no data thì mình sẽ gọi một cái hàm control container 2 đi, ví dụ vậy. Viết lại cái này. Rồi control container 2. Rồi ok. Rồi bây giờ mình phải định nghĩa một cái hàm. Rồi định nghĩa cái hàm ha. Runner 2. Rồi đóng lại. Ok. Rồi tiếp theo mình cũng copy này, lát nữa mình chỉ sửa lại cái script thôi ha. Vậy thôi mình xóa này đi, mình copy mình paste luôn cho nó đúng một map. Copy đấy. Rồi 2 ví dụ ha. Rồi bây giờ quan trọng cái đoạn script đây là chạy cái gì như vậy để mình show cái container và cái kia thì là có lệnh gì? Jenkins Docker. Nếu mà show image thì là Docker image, đúng không? Rồi nếu mà show container thì Docker bs, đúng chưa? Như vậy hai câu này nó chung nhau là nó có chữ Docker, nó chữ khác là image hoặc là bs thôi, đúng chưa? Rồi rồi xóa này đi. Như vậy mình phải viết thêm một cái nữa để mình lấy cái giá trị reset. Nếu mà param reset mà bằng image show image làm gì, bằng container thì làm gì Rồi
còn không? Đơn giản, cho đơn giản. Rồi, cho đơn giản nhất. Rồi mình viết vậy luôn. Rồi bây giờ mình sửa lại ở trên, cho nó lẹ đi ha. Đây mình viết luôn thành câu lệnh trên đây luôn, Docker image trên đây thành Docker ps. Rồi ví dụ vậy, save rồi approve rồi rồi Docker image build. Không như đây đó, Docker image đó, thấy không? CSS nè, đó thấy không? Rồi và vô ocean, blue ocean đó, Docker image đó, thấy không? Rồi. Ví dụ chọn PS thử coi, build. Rồi Docker PS này thấy không? Đó rồi và đã overview cả hai cho các bạn thấy đó, nó Docker PS nè, không có container chạy hết đó. Rồi ok, rồi như vậy là sau cái bài lab này mình đã hiểu được cách truyền tham số vô trong cái CI/CD Jenkins để mình chạy cái pipeline RIP là như thế nào ha. Thì cái này là mình chỉ hướng dẫn mình show ra các chức năng cho các bạn thấy, rồi mấy bạn áp dụng vào thực tế từng case trong từng trường hợp thế nào ở trong công ty các bạn, thì mấy bạn sẽ dựa vô cái hướng dẫn này, các bạn sẽ hiểu khi nào mình có thể áp dụng được ha. Rồi ok, vậy coi như là cái chuỗi bài lab về hướng dẫn về Jenkins CI/CD đã kết thúc ha. Thì từ bài lab sau chúng ta sẽ chuyển qua một cái series bài lab khác về Kubernetes ha, K8s. Bye bye, hẹn các bạn ở sau ha. Bye.